anh gắn keo trộn hay là keo gì đấy? Đây là cái tô vít siêu mini của mình. Đấy, nhìn rất đẹp. Các bạn nếu mà thấy hay thì đăng ký ủng hộ kênh NHC Clip nhé. Và nếu mà có thắc mắc gì cần giải đáp thì các bạn hãy để lại câu hỏi ở phần comment. Mình sẽ trả lời, giải đáp cho các bạn. Rồi, chào các bạn. Rất mong các bạn sẽ ủng hộ kênh.